Bây giờ chỗ nào cũng thấy muối chấm, không loại này thì loại khác, nhưng mà để xem nhà nào ngon hơn thì cũng không đúng nhá. Tùy thuộc vào khẩu vị của từng người, không ngon với bạn nhưng mà lại ngon với người khác, đúng không ạ? Vậy thì ngại gì mà không thử những loại nước chấm khác, ví dụ như bộ đôi muối chấm của nhà Thăng Farm này, muối ớt đỏ chanh tươi và muối ớt xiêm chanh tươi. Một hộp này là 400g và hạn sử dụng là 6 tháng kể từ ngày sản xuất. Trước khi ăn thì mọi người nhớ lắc đều lên nhá. Chai màu đỏ này là muối chấm gà thịt nướng vị cay nồng, còn chai màu xanh sẽ là muối chấm hải sản vị ít cay. Mà đối với em ấy không cần phải chấm riêng đâu, mình thích thì mình chấm thôi ạ, miễn thấy ngon là được. Nước chấm ăn lên thì thơm, độ mặn ngọt vừa phải. Hai vị nước chấm này khác nhau một chút ạ. Hương vị ớt đỏ thì sẽ khác với hương vị ớt xiêm đó. Ớt đỏ thì cay hơn một chút so với ớt xiêm. Ngoài dùng để chấm ra thì có thể dùng để ướp gia vị nữa đó ạ. Cả hai loại nước chấm ăn đều ngon này, các bạn có thể thử nhá, giá cả thì lại hợp lý nữa ạ.